Thành Tùng Auto rất cảm ơn quý khách hàng vừa rồi đã tin tưởng và làm các dịch vụ về chăm sóc xe ở bên em. Để đáp lại sự tin tưởng của quý khách hàng thì hôm nay bên em sẽ có một phần quà nho nhỏ gửi đến anh ạ. Anh à, được đấy nhở? Anh thấy bên chú là làm xe thì cẩn thận này, dịch vụ chăm sóc khách hàng thì chu đáo này. Được, 10 điểm cho Thành Tùng Auto. Mà chú cho anh hỏi là phần quà của anh là cái gì ấy nhỉ? Dạ thưa anh, là một chiếc bình giữ nhiệt cực kỳ lớn, lớn nhất từ trước đến nay luôn ạ. Ô, thế thì tốt quá, anh cũng đang cần cái bình giữ nhiệt. Đâu đâu đâu, chú đưa luôn đây anh xem nào. Dạ đây anh, em gửi anh ạ. What the hell? Bình giữ nhiệt gì vậy mày? Ừ, đây chả bình giữ nhiệt còn gì. Anh đi hỏi cả cái phố này xem, đây có phải bình giữ nhiệt không? Quả như cái căng cọt tao ấy, lần sau né tao ra đấy.